Hello anh em. Hôm nay chúng ta hãy cùng trở lại với thế giới Azeroth cùng Maximon nhé. Với sự thất bại của đội quân mở đường, liệu hướng đi kế tiếp của Akimon sẽ là gì để đánh gục các sinh vật nhỏ bé của hành tinh này? Cũng như liên minh tạm bợ của The Alliance và The Horde có thể tìm được tiếng nói chung với các Night Elf để cùng nhau vượt qua kiếp nạn này không? Chúng ta hãy cùng xem nhé. Anh em đừng quên bật Full D để xem tiếng Việt nhé. Sau khi Cenarius bị giết chết bởi Ramas Hellscream, Tyrande Whisperwind liền tập hợp các chị em để thành lập lực lượng kháng chiến chống lại những kẻ dám xâm lược vào những cánh rừng thiên của tộc Night Elf. Cùng lúc đó, liên minh non trẻ của loài người và orc vẫn còn lục đục nội bộ. Put your backs into it. Jaina and the Orc War Chief expect this base to be built swiftly. We shouldn't even be here, or siding with the orcs. We're here to hunt the remaining demons, human. You're lucky our goals are the same. All right, you men. Mind your business. Back to work. So, these orcs and humans presume to run rampant through our lands? They will regret ever stepping foot into Ashenvale. We will establish a base and deal with these outlanders as they deserve. It's the undead! Defend yourselves! They must have followed us from Lordaeron. Trong lúc đội quân kháng chiến của Dạ Tiên tấn công một doanh trại của liên minh, thì bỗng nhiên lũ quỷ của quân đoàn xuất hiện tiêu diệt cả hai phe. Bỗng nhiên xuất hiện thêm kẻ thù mới, nên Tyrande quyết định bỏ chạy. Nhưng đích thân ngài chú quỷ Akimon đuổi theo. Archimond, after 10,000 years, how is it possible? The Legion has returned to consume this world, woman. And this time, your troublesome race will not stop us. Fools! You let her slip away! Find her, damn you! Find her and kill her! The day we have long feared has finally come. The Burning Legion has returned. I must cross the river and warn the rest of my sisters before all is lost. Cảnh tượng Akimon và đội quân tiên phong của gã làm dơ bẩn Ashenvale khiến cho Tyrande Whisperwind cực kỳ kinh hoàng và tức giận. Nhưng cô biết, cái ác mộng mới chỉ bắt đầu. Quân đoàn rực lửa tiến quân vào Kalimdor dĩ nhiên không phải chỉ để chinh phạt khu rừng. Thứ lũ quỷ muốn là hủy diệt cả thế giới này. Với nguồn nước vĩnh cửu thứ hai, chúng sẽ có được sức mạnh để làm việc đó. Chúng sẽ mở những cánh cổng để số quỷ còn lại của quân đoàn tới đây và cho cả chủ nhân Sarerat của chúng. Lúc này, thứ mà Tyrande cần nhất là một vũ khí để có thể bảo vệ Hydro. Điều đó đồng nghĩa với việc cô phải đánh thức các tu sĩ Druid khỏi hành trình vạn năm của họ trong giấc mộng lục bão. Đã rất lâu sau cuộc chiến 10.000 năm trước, các Druid đi theo Malfurion đã cùng ông chìm sâu vào giấc ngủ và tiến vào cõi mộng để cùng rồng xanh Ysera đảm bảo sự phát triển của thế giới thực tại từ trong giấc mơ. Có là trách nhiệm bảo vệ thế giới cho các chị em Night Elf. Điều khiến Tyrande lo lắng lúc này là Malfurion, Stormrage và các Druid vẫn chưa rời khỏi cõi mộng. Họ đang lẽ ra đã phải cảm nhận được sự tha hóa đang lan ra khắp thôn cho. Nhưng việc cái chết của Cenarius đã gây ra một xung chấn truyền khắp cõi mộng, làm các Druid suy yếu và khiến tinh thần họ hỗn loạn. Malfurion và những người khác có cảm nhận được chút ít các thảm kịch đang xảy ra tại thế giới thật, nhưng họ hoàn toàn bị mắc kẹt trong cõi mộng lục bão. Chính vì vậy, Tyrande cần một thứ để gọi họ dậy. At last, the Horn of Cenarius. Khi Tyrande đánh thức được Malfurion, ông đã rất sửng sốt khi chứng kiến Ashenvale trở nên như thế nào. Những ngọn lửa pheo màu xanh quái dị đang thiêu rụi từng mảng rừng yêu quý của dân tộc ông, trong khi dịch bệnh sát sống thì quét sạch mọi sự sống trên vùng đất. I smell the stench of decay and corruption in our land. That angers me greatly. Come forth, you defenders of old. Crush these invaders, as you did in ages past.
Malfurion nhanh chóng lên đường đánh thức các druid khác và khát khao muốn cứu lấy khu rừng. Ông và Tyrande băng qua Hydro để tới khu hầm mộ ngầm dưới lòng đất nơi các druid khác đang say ngủ. Sau khi dẫn đầu họ dậy, Malfurion cử một số druid đi họp quân với hộ vệ quân để tăng lực lượng chống lại quân đoàn. Còn một số khác được ông cử đi tập hợp các sinh vật trong rừng và kích động các giả thần còn lại. Nhưng thực thể này dù hùng mạnh nhưng hay lảng tránh và thờ ơ với thế giới. Cộng thêm việc Cenarius nay đã không còn nữa. Nếu không có sự chỉ huy của ông thì các tu sĩ gần như không thể tìm ra hay thuyết phục các giả thần tham gia cuộc chiến. Is at hand. We are yours to command, Shundo Stormrage. Now we must delve into the earth and rouse the ferocious druids of the Claw from their slumber. Shundo Stormrage. I don't know what came over us. It's been so long since we remembered who we were. All is well, Theroshan. I have need of you and your mighty brethren once again. After these many ages, the Burning Legion has returned, and only our combined strength can drive them back. Then we druids of the Claw are yours to command, Shundo Stormrage. Hành trình đánh thức các druid tuy gian khổ và mất thời gian, nhưng nó cho Malfurion Stormrage và Tyrande Whisperwind cơ hội để hàn huyên tâm sự. Hàng thiên niên kỷ đã trôi qua kể từ lần cuối họ gặp nhau. Malfurion nhận ra rằng nhiều năm trời bảo vệ tộc Night Elf đã khiến cho Tyrande thay đổi. Cô trở nên quyết đoán và dữ dội hơn trước, sẵn sàng hy sinh bất cứ thứ gì để bảo vệ vùng đất này khỏi bất kỳ mối nguy hiểm nào. Nhưng Malfurion chưa nhận ra Tyrande có đã đi xa tới mức nào vì nghĩa vụ của mình. Phải tới khi họ đứng trước một cánh cổng cổ xưa bên trong một hầm mộ bí mật khác tại Hydro. Đó là nhà tù của người anh em song sinh với Malfurion, Illidan, kẻ phản bội. Tyrande biết rằng Illidan Stormrage tuy vô cùng nguy hiểm nhưng cũng là một món vũ khí lợi hại. Anh ta từng là một pháp sư vĩ đại của dân tộc. Và kiến thức về ác quỷ của Illidan nếu nói là số 2 thì không ai trong tộc Night Elf là số 1. Nếu được trả tự do, anh đừng có thể sử dụng sức mạnh của mình để chống lại quân đoàn. Tuy nhiên, Malfurion dù vì công hay vì tư cũng phản đối kịch liệt ý định giải phóng cho tình địch của ông. Thời gian không hề thay đổi quan điểm của ông về kẻ phản bội. Và ông tin rằng Illidan vẫn còn là một mối nguy hiểm cho thế giới. Nhưng sau khi cân nhắc rủi ro, Tyrande quyết định lén giải phóng cho Illidan và cô sẽ làm việc này một mình. Dangerous. I forbid it. Only the goddess may forbid me anything. I will free Illidan whether you like it or not. Tất cả những gì ngán đường cô là những qua định. Một hội các giả tiên đã canh gác kẻ phản bội suốt hàng thiên niên kỷ qua. Khi Tyrande kêu gọi họ giải phóng Illidan, họ đã từ chối nỗi tử tế, mặc cho số phận dân tộc mình và cả Azeroth như mình chỉ treo chuông. Còn Tyrande Whisperwind thì tuyệt đối không chấp nhận câu trả lời này. Không trước bất cứ ai, cô hạ gục các Warden ngán đường và đi thẳng tới nhà tù của Illidan. Rồi từ trong bóng tối của hầm mộ, bóng dáng kẻ phản bội đã tái xuất. Suốt 10.000 năm bị giam cầm, Illidan Stormrage dần héo mòn trong bóng tối. Sự cô độc bất tận đã gây áp lực lớn lên sự tỉnh táo của anh. Mặc cho việc mình bị oan ức và giam cầm, Illidan vẫn tập trung suy nghĩ tìm cách giúp Azeroth có thể tự bảo vệ trước quân đoàn. Sau khi nghiền ngẫm vô số khả năng có thể xảy ra, đã khiến Illidan đi tới một kết luận: Azeroth sẽ không bao giờ có thể đánh bại quân đoàn nếu cứ phòng thủ và chống trả như thế này. Dù cho Louis bị đánh lui thì chúng vẫn quay trở lại và sẽ tiếp tục quay lại cho tới khi thế giới này chìm trong ngọn lửa phèo. Kể cả chiến thắng trong cựu quân đại chiến cũng chẳng hơn gì một sự tạm hoãn. Và hãy nhìn xem sau 10.000 năm thì Azeroth đã trở nên như thế nào. Các chủng tộc đã dần thoái hóa và trở nên yếu đuối. Còn chìa khóa sức mạnh của quân đoàn chính là sự bền bỉ của chúng. Bởi vì nếu Louis bị giết tại Azeroth, chúng cũng sẽ tái sinh lại thân thể tại cõi hỗn âm Twisting Nether và lại tham gia vào một cuộc chiến khác như chưa từng có cuộc chia ly. Điều này khiến cho số lượng của quân đoàn là vô tận. Vậy thì anh em thử đoán xem làm sao để một con quỷ chết thực sự. Cách duy nhất là phải giết chúng bên trong cõi hỗn âm hoặc tại một nơi tràn ngập năng lượng phèo. Và điều đó có nghĩa là chủ động chiến tranh ngay tại lãnh địa của quân đoàn. Nghe thì sướng tai hoành tráng ngồi lồi đấy. Nhưng dù là phòng thủ hay chủ động tấn công bầy quỷ khát máu này thì nghe cũng no hope và lờ. Giờ đây, cuối cùng Illidan đã ra khỏi Salim. Anh liều lĩnh muốn phát động một cuộc chiến phủ đầu lên quân đoàn và không hề có ý định hợp tác với bất cứ vài tiên nào khác. Anh chưa hề tha thứ cho họ vì đã giam cầm anh.
Hơn thế nữa, Illidan biết họ sẽ không bao giờ tin tưởng anh. Kể cả nếu anh giải thích về cách duy nhất để đánh bại quân đoàn, họ cũng sẽ xem anh là một thằng điên hay đang cố gài họ vào một âm mưu nào đó. Illidan xông vào khu rừng Hydro bị chiến tranh tàn phá. Anh không hề có một đích đến cụ thể trong đầu, nhưng anh có một ý định. Để đánh bại quân đoàn, anh cần thêm nhiều kiến thức và sức mạnh hơn nữa. Illidan cảm nhận được cả hai thứ đó đang tồn tại ở phía bắc Ashen Vale, nơi có nguồn năng lượng phèo to lớn đang lan ra khu rừng. Illidan theo dấu nguồn ma thuật tới cội nguồn của nó, nơi được gọi là Fairwood. Nhưng sinh vật đầu tiên chắn đường anh không phải là quỷ, đó là một con người bốc mùi chết chóc. Theo lệnh Lich King, Arthas Menethil đã tham gia cuộc xâm lược Kalimdor của quân đoàn, nhưng không phải để giúp lũ quỷ mà để bí mật cản trở chúng. Tên kỵ sĩ tử thân hành động trong bóng tối, luôn cẩn thận không đánh động cho lũ quỷ biết về ý định của hắn. Arthas bí mật tác động lên Windscourge, thỉnh thoảng khiến lũ sát sống không tuân theo lệnh của các tướng quỷ và bỏ chạy lung tung. Điều này khiến việc hành quân lên đỉnh Hydro bị chậm lại. Đôi lúc nó còn cho phép con mồi của quân đoàn trốn thoát, nhưng quân đoàn chỉ xem đó là chút phiền toái nhỏ nhoi. Khi Arthas suy nghĩ về một cách khác để đả thương quân đoàn, hắn bị thu hút bởi Tychonius và hộp sọ của Gul'dan. Tên chúa tể sợ hãi đã sử dụng cổ vật này để tha hóa một vạt rừng lớn tại Ashen Vale. Những luồng năng lượng hắc ám đó tỏa rộng ra từng chút một, từ từ lan lên sườn núi Hydro. Nếu Arthas có thể đánh bại Tychonius và phá hủy hộp sọ của Gul'dan, hắn sẽ ngăn chặn được sự tha hóa này và giáng một đòn mạnh vào nỗ lực làm suy yếu Kalimdor của quân đoàn. Nhưng nghĩ thì dễ hơn làm. Arthas không thể tự tay tiêu diệt Tychonius mà không khiến cho Akimon đánh hơi được sự phản chắc của Thi Vương. Nhưng nếu có ai đó có thể thay hắn làm việc này thì sao? Suy nghĩ đó thoáng qua đầu Arthas khi hắn phát hiện ra Illidan Stormrage đang mở đường máu qua khu rừng. Ma thuật Vale tràn ngập trong thân thể gã Naelf lạ mặt. Nhưng chắc chắn rằng hắn không phải là bạn của quân đoàn, và cũng chẳng phải là đồng minh trung thành với chính dân tộc mình. Arthas cảm nhận được sự thèm khát sức mạnh không thể thỏa mãn nổi từ Illidan. Sẽ thật dễ dàng để lợi dụng tham vọng của gã gia tiên này làm vũ khí. Trong rừng Vale, hai idol của cộng đồng mạng xứ An Nam lần đầu tiên đối diện nhau, và Arthas tặng cho kẻ phản bội một món quà gặp mặt. We could go on fighting like this forever. What is it you truly want? The Dreadlord who commands this undead army is called Tychondrius. He controls a powerful warlock artifact called the Skull of Gul'dan. Tên kỵ sĩ tiết lộ rằng có một cổ vật hùng mạnh được gọi là hộp sọ của Gul'dan đang ở gần đó. Nhưng việc tìm ra cổ vật này sẽ không phải dễ dàng gì, vì một tên chúa tể sợ hãi gian xảo tên là Tychonius đang giữ nó và lan phản trong rừng Vale. Illidan tuy rất nghi ngờ gã Dead Knight, nhưng y biết rằng hắn không nói dối, vì y cũng cảm nhận được nguồn sức mạnh hắc ám to lớn đang tỏa ra từ rừng Vale, một miếng bánh quá hấp dẫn để có thể chối từ. Illidan liền chạy vào rừng tìm kiếm nó, bỏ lại sau lưng gã Dead Knight và sự hoài nghi của mình. Nhưng đó không phải là lần cuối họ gặp nhau. Within your grasp. Seize it, and your enemies will be undone. Now, at least the demons will no longer corrupt the forests. But if I destroy the skull and claim its powers as my own, I will become stronger than any of Archimon's lieutenants. Yes, the power should be mine. Now I am complete. Xác quỷ chạy dài phía sau lưng Illidan Stormrage khi anh tìm thấy hộp sọ của Gul'dan. Anh vô cùng hài lòng khi nhận ra gã Dead Knight không lừa mình. Cổ vật này không chỉ tràn ngập năng lượng mà còn chứa cả tri thức dồi dào. Đó chính là những ký ức của tên warlock xấu số. Thay vì chỉ rút sức mạnh từ nó, Illidan hấp thụ toàn bộ hộp sọ vào trong người. Luồng máu thuộc phép mạnh mẽ tràn ra khắp máu thịt y. Một cặp sừng khổng lồ nhú ra từ trên trán Illidan, trong khi một đôi cánh đầy gai góc mọc ra từ sau lưng anh. Giờ đây, Illidan từ một dạ tiên cao quý đã trở thành một thứ mà ai cũng khiếp sợ. Một con quỷ. Cũng giống như sức mạnh, ký ức của Gul'dan ào ạt tràn vào đầu anh. Y biết về thế giới quê hương của lão orc là Raynor và những bí ẩn cùng cổ vật cổ xưa được cất giấu trong mộ của Sareras. Mặc dù Illidan đã giúp sức rất nhiều cho tương lai của tộc Dạ Tiên, nhưng y vẫn bị người anh em của mình khinh miệt. Kể cả Tyrande Whisperwind cũng không khác gì. Anh biết mình đã đi quá xa trong việc hấp thụ hộp sọ của Gul'dan. Anh đã tự biến mình thành một con quỷ, thành sinh vật mà người Dạ Tiên sợ hãi cũng như căm ghét nhất.
Nhưng không vì vậy mà Illidan dễ dàng đánh mất bản ngã của mình như Arthas. Bằng việc tự gọi mình là Demon Hunter, anh vẫn mạnh mẽ kiên trì chấp niệm của mình. Illidan sẽ không ngừng săn lùng quỷ dữ cho đến khi con quỷ cuối cùng ngã xuống, hoặc là chính y trút ra hơi thở cuối cùng. Và dĩ nhiên không một ai có thể thấu hiểu lý tưởng của anh vào lúc này. Malfurion Stormrage lập tức trục xuất người anh em của mình khỏi lãnh thổ của người Giả Tiên. Illidan im lặng nghe theo, bởi vì y biết rằng coi lại Hydro lúc này cũng vô nghĩa. Các Giả Tiên ngăn chặn được cuộc xâm lược này hay không thì cũng không quan trọng, vì chỉ một thất bại không thể ngăn cản quân đoàn quay trở lại, nên Illidan đã có một kế hoạch khác. Trong khi đó bên phía quân đoàn, Akimon nhận thấy các vệ binh của Hydro đang ở tình trạng rất lộn xộn, và hắn cảm thấy chiến thắng đang nằm trong tay mình. Nhưng gã không hề biết đến sự hiện diện của Medivh trong kế hoạch hoàn hảo của mình. Medivh đem Thrawn, Jaina Proudmoore, Tyrande Whisperwind và Malfurion Stormrage tới gặp mình. Cuộc gặp mặt rất căng thẳng. Tyrande tỏ ra do dự cho ý tưởng kết minh với quân tị nạn của liên minh và đại tộc, nhưng cuối cùng Medivh đã thuyết phục được cô gạt bỏ định kiến của mình vì Azeroth. Who are you to make such an offer to us? I am the reason for the Legion's return. Dù đã quyết định sẽ chung tay hợp sức, nhưng họ biết rằng không thể đánh bại Akimon chỉ bằng vũ lực. Malfurion đề xuất một giải pháp điên rồ, và nếu thực hiện nó thì cái giá phải trả là rất đắt. Như các anh em đã biết thì cái thế giới Northrasil chứa đựng những bùa phép hùng mạnh từ các Radiant Aspect, giúp cho người Naev có cuộc sống bất tử và miễn nhiễm trước mọi bệnh tật. Malfurion tin rằng nếu có thể kích động những nguồn ma thuật đó thì sẽ tạo ra một vụ nổ đủ mạnh để tiêu diệt Akimon và quân đoàn rực lửa. Nhưng việc này cũng sẽ phá hủy những bùa phép đó, đồng nghĩa là người Giả Tiên phải chịu đựng sự già đi và có thể nhiễm bệnh lần đầu tiên trong suốt hơn 10.000 năm. Nền văn minh vạn năm rất có thể sẽ bị sụp đổ, nhưng các vệ binh không còn lựa chọn nào khác. Khi Malfurion và các tu sĩ chuẩn bị cho việc kích động các bùa chú của Northrasil, thì các vệ binh còn lại cố thủ vào đỉnh Hydro để câu giờ cho họ. Pride gives us pause, my love. Then perhaps we have lived long enough already. I will proceed to the summit and prepare our defenses there. Whatever comes, my love, remember, our bond is eternal. Hear me, Night Elves. The time for reckoning has come. If you can provide our bases with support and keep us from being overwhelmed, Thrall and I will delay Archimonde's ascent. Your plan is a bold one, girl. Perhaps I have misjudged you, Outlanders. May Elune shine upon you. Archimonde's victory here has made him overconfident. He will not see the trap that I laid for him until it is too late. The way to the World Tree is clear. Witness the end, you mortals. The final hour has come. The Outlanders held him back as long as they could. Were you successful in planning the summit's defense? Yes. Now our victory is assured. Orc và con người, Giả Tiên và Tauren, Troll và người lùn, một đội hình đoàn kết nhất mà Azeroth từng có. Tất cả cùng tiến hành một trận chiến tổng lực trong là làn sóng của quỷ dữ và sát sống khát máu. Hàng ngàn vệ binh đã hy sinh vào ngày hôm đó, nhưng cái chết của họ không hề vô ích.
Vào lúc Akimon tới được Nordrassil, Malfurion và các tu sĩ đã hoàn thành công việc của mình. Vô số linh hồn vô dạng như ma chơi xuất hiện từ cánh rừng xung quanh Hydro. Chúng bao quanh người Akimon nhưng không hề tấn công gã. Theo lệnh của Malfurion, chúng truyền năng lượng của chính mình vào cây thế giới và kích động năng lượng bên trong nó. Một xung chứng năng lượng cực mạnh tỏa ra từ Nordrassil, làm rung chuyển ở Kalimdor tới tận gốc rễ. Akimon ngay lập tức bị tiêu diệt bởi đòn bất ngờ này, cùng với hầu hết lũ xác sống và ác quỷ. Hy vọng chiếm lấy nguồn nước vinh cửu thứ hai của quân đoàn đã bị đập tan. Các vệ binh ngay lập tức phản công càn quét tàn dư của quân đoàn. Lũ quỷ gần như bị tận diệt, còn Athas Menethil thì vừa kịp thoát khỏi cuộc phản công trong gang tấc. Hắn tập hợp tàn quân của The Scourge và rút quân về các vương quốc miền đông. Sau chiến thắng, dân tị nạn đại tộc và liên minh rời Hydro để tìm một vùng đất mới định cư. Hiệp ước giữa họ vẫn còn đó, nhưng như mọi khi, nó vẫn rất mong manh. Còn Tyrande Whisperwind và Malfurion Stormrage vẫn ở lại Hydro để bắt đầu tái thiết. Hầu hết vùng rừng xung quanh đã bị phá hủy. Tệ hơn nữa, Nordrassil đã bị hư hại do vụ nổ. Nhiều bó rễ khổng lồ của nó vốn cung cấp năng lượng sống cho thế giới, nay đã héo mòn và chết đi. Dù cho Nordrassil rồi sẽ khỏe lại, nhưng người Na Elf đã không còn bất tử hay miễn nhiễm với bệnh tật nữa. Họ sẽ phải trải qua sinh lão bệnh tử như bao chủng tộc phàm trần khác. Ngoài ra, thiệt hại từ vụ nổ cũng khiến Malfurion và các tu sĩ gặp nhiều khó khăn hơn trong việc tiến vào cõi mộng lục bảo. Từ xa, Medivh quan sát sự chuyển dời của thế giới và an lòng cho những gì ông thấy. Cuộc xâm lược của quân đoàn đã thất bại. Azeroth đã được an toàn, dù chỉ tạm thời. Medivh biết rằng những mối đe dọa khác như là Thi Vương đã ẩn náu trong những ngóc ngách tối tăm trên thế giới, nhưng ông không thể ngăn được chúng. Sức mạnh của ông đã cạn kiệt, và ông cảm thấy thời gian của mình không còn lại bao nhiêu. Nhiệm vụ bảo vệ Azeroth giờ đây sẽ nằm trong tay những cư dân của nó. Giống như dự định của ông, Medivh đã cho họ thấy sức mạnh của tập thể. Ông chỉ có thể mong rằng họ sẽ tiếp tục chiến đấu cùng với nhau như họ đã từng làm tại Hydro. Và rồi, người bảo hộ cuối cùng của Azeroth biến mất. Ở tập sau, chúng ta sẽ cùng xem bộ phim Mắt Xanh với sự tham gia của Hồng, Maef Shadowsong và Ngạn Illudan Stormrage. Vì thế anh em hãy like và subscribe cho Maximon để không bỏ lỡ nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.